Có những khách mua lộc bình bên em xong, giao hàng tận nơi, nhận đủ rồi là các bác im lặng luôn. Kể cả bên em có nhắn tin lại hỏi thông tin nhưng mà khách vẫn không trả lời. Không nhắn lại là khen hay chê và cũng không có phản hồi gì thêm. Thú thật với các bác là lúc đầu thì em cũng hơi lo, không biết là mang về nhà bày lên nhà khách thì khách có vừa ý không, có hợp không. Nhưng rồi có những khách thì vài tháng sau tự nhiên lại nhắn lại hỏi thêm các cái mẫu khác, hoặc là có chia sẻ là có người quen sang chơi, hàng xóm sang chơi, thấy đẹp quá nên có hỏi mua và nhờ em tư vấn giúp. Bán lộc bình lâu năm rồi thì em mới hiểu là nhiều khi khách hàng không nói gì không phải là không ưng, mà là khách ưng rồi, bày lên thấy hợp, thấy ổn, thấy yên tâm nên chẳng cần phải nói gì thêm. Và với người bán hàng như em thì sự im lặng sau khi nhận hàng của khách đôi khi lại chính là lời khen chân thật nhất.